Khám phá thế giới mỗi ngày, tâm điểm Myanmar. Nếu phải chỉ ra một quốc gia láng giềng nơi mà việc cưới vợ trở nên dễ dàng đến khó tin, có lẽ Myanmar là cái tên duy nhất thống trị vị trí số 1 đầy chéo ngoài này. Nội chiến kéo dài đằng đẵng đã xé nát cán cân giới tính vốn đã mong manh tại đây, biến cuộc khủng hoảng này thành một thảm kịch xã hội. Tỷ lệ nam nữ toàn quốc chạm đáy ở mức 0.89, cứ 100 phụ nữ có ít nhất 11 người buộc phải sống cô độc cả đời. Tại các vùng lửa như Sagaing hay Magway, trung tâm của những cuộc giao tranh, đàn ông từ 18 đến 40 tuổi giờ đây chỉ còn chưa đầy 20%. Có những ngôi làng tan hoang, đến mức không tìm nổi một thanh niên để khiêng quan tài. Tất cả những việc nặng nhọc nhất, phụ nữ phải gánh vác. Khi bóng dáng đàn ông dần biến mất, một hiện tượng cực đoan đã xuất hiện: cướp rể. Tại các phiên chợ quê hay lễ hội đền chùa, đừng ngạc khi các bậc phụ huynh vây kín bất kỳ chàng trai độc thân nào. Dù bạn chỉ là một lữ khách xa lạ vừa ghé chân, họ cũng sẽ dạm ngõ ngay tại chỗ. Thậm chí, hàng chục gia đình lao vào tranh giành chỉ một người đàn ông duy nhất tại những bản làng xa xôi. Họ dùng cả dây thừng để áp giải rể quý về nhà, ép buộc một cuộc hôn nhân để cứu vãn tương lai con gái. Dù sẵn sàng dâng hiến cả đất đai, châu bò hay tiền mặt làm của hồi môn, việc gả con gái đi vẫn là một thử thách nghẹt thở. Chưa dừng lại ở đó, sự mất cân bằng này đã đảo lộn hoàn toàn hủ tục. Khái niệm sính lễ truyền thống đã hoàn toàn bốc hơi. Ở những vùng chiến sự khắc nghiệt, nhà gái không những không thu một đồng tiền cưới, mà còn phải khuyến mãi thêm gia sản. Từ trâu cày, ruộng vườn cho đến tiền mặt, mọi thứ đều được dâng cho nhà trai, thậm chí là xây sẵn cả nhà cửa để rước rể về. Với những gia đình quá nghèo, họ buộc phải để con gái sang nhà trai làm công không lương, làm người ở vài năm rồi mới được danh chính ngôn thuận. Đây là hiện tượng sính lễ ngược hiếm thấy trên toàn cầu. Dù từ năm 2015 Myanmar đã ra luật cấm đa thê, nhưng khi tiếng súng nổ ra, luật pháp chỉ là tờ giấy lộn. Tại các vùng nông thôn hẻo lánh, chế độ 5 thê 7 thiếp đang diễn ra công khai. Chỉ cần có thu nhập ổn định như tài xế xe tải, tiểu thương hay lính vũ trang địa phương, họ nghiễm nhiên có 2 đến 3 người vợ. Chính quyền và dòng tộc đều nhắm mắt làm ngơ. Tại bang Kachin hay Chin, khi đàn ông bị vết cạn lại xuất hiện hủ tục anh em chung vợ, nhiều người đàn ông cùng cưới một người phụ nữ để cùng nhau duy trì nòi giống và kinh tế gia đình. Ở vùng chiến sự, họ không có thời gian để yêu, quen nhau chưa đầy 24 giờ đã quyết định kết hôn. Sáng gặp mặt, trưa chốt của hồi môn, chiều đi đăng ký. Lý do đơn giản nhưng xuất sắc. Người nam có thể bị bắt đi lính bất cứ lúc nào. Người nữ thì cần một chỗ dựa để sống sót qua loạn lạc. Hôn nhân không còn là tình yêu, mà là một bản hợp đồng sinh tồn. Ngay tại biên giới Trung, Miến, thị trường môi giới hôn nhân đang biến dạng khủng khiếp. Trong khi đàn ông ngoại quốc đến tìm vợ chỉ đếm trên đầu ngón tay, thì phụ nữ Myanmar xếp hàng dài chờ đợi được gả đi. Để đổi lấy một tấm vé thoát khỏi nghèo đói, họ chủ động hạ sính lễ từ 100 triệu xuống còn 30 triệu. Thậm chí là không đồng, miễn là có cơm ăn và bình yên. Họ cam kết làm mọi việc nhà, phụng dưỡng cha mẹ chồng, chỉ mong không phải quay lại mảnh đất quê hương đầy khói lửa. Nội chiến đã đẩy Myanmar vào cảnh bần cùng. Tại các thành phố lớn, một ngành công nghiệp vợ thuê đã hình thành. Người nước ngoài đến làm ăn có thể thuê một người vợ tạm thời. Hợp đồng tính bằng tháng hoặc bằng năm. Nam giới trả phí, nữ giới lo cơm nước, phiên dịch. Kết thúc hợp đồng, đường ai nấy đi, một cách mưu sinh đầy tủi nhục. Myanmar, quốc gia Đông Nam Á có vị trí chiến lược, giáp Ấn Độ, Bangladesh, Trung Quốc, Thái Lan và Lào. Với diện tích 676.000 km2, xấp xỉ một cường quốc khu vực. Nhưng dân số 54 triệu người này đang sống trong bóng tối kinh tế. Được Liên Hợp Quốc xếp vào nhóm các quốc gia kém phát triển nhất thế giới, gần một nửa dân số sống dưới mức nghèo khổ. 76% người dân phải vật lộn với mức chi tiêu chưa tới 2.15 USD mỗi ngày, ngưỡng sinh tồn tối thiểu. Thu nhập trung bình tháng chưa nổi 2 triệu Việt Nam đồng. Nông dân và lao động tự do chiếm 70% lực lượng lao động. Họ chỉ kiếm được từ 500.000 đến 1 triệu Việt Nam đồng mỗi tháng. %80 thu nhập chỉ để đổi lấy cái ăn qua ngày. Bữa cơm chỉ có muối trắng, rau dại và sắn lát. Trẻ em trong các trại tị nạn thường xuyên phải nhịn đói dài ngày. Dù nghèo đói, Myanmar vẫn là xứ sở 85% dân số là những tín đồ Phật giáo thuần thành nhất. Số lượng bảo tháp còn nhiều hơn cả trường học.
Ngay cả ngôi làng hẻo lánh nhất, không điện, không y tế, cũng chắc chắn phải có một ngôi tháp vàng. Người dân thà nhịn ăn để chất chiêu tiền công đức, chứ không để ngôi tháp trong làng mình bị hư hại. Tăng lữ ở đây có địa vị tối cao, vượt lên trên mọi luật lệ. Xã hội mặc định chia làm 4 đẳng cấp. Tăng lữ là hạng nhất, đàn ông hạng 2, phụ nữ hạng 3, và Nico đứng cuối cùng trong thang bậc này. Dù là tổng thống, cũng phải cúi đầu hành lễ trước một nhà sư bình thường. Sư thầy phạm pháp, cảnh sát không được phép bắt giữ, mà phải chờ nhà chùa trục xuất khỏi tăng đoàn mới được can thiệp. Đàn ông Myanmar bắt buộc phải đi tu ít nhất một lần trong đời. Đó là nghi lễ trưởng thành, là tấm vé để được xã hội tôn trọng. Mọi sự việc từ cưới xin đến phát động chiến tranh đều phải thông qua bói toán và chọn ngày lành của cao tăng. Họ không khoe xe, khoe nhà hay đồ hiệu. Thứ họ khoe chính là lượng vàng dát lên các bức tượng Phật. Giới siêu giàu có thể quyên góp hàng triệu US để dát vàng bảo tháp. Nhưng đằng sau ánh kim quang đó là một hệ thống căn cước công dân chia cấp bậc đầy tàn nhẫn. Chứng minh thư được chia làm 6 loại màu sắc khác nhau, quyền lợi giữa các màu thẻ là một trời một vực. Thẻ hồng là công dân toàn quyền, đa số là người miến tộc. Còn thẻ trắng bạn chỉ là một công dân tạm thời. Không quyền bầu cử, không được sở hữu nhà, thậm chí không được đi học. Đáng sợ hơn, đẳng cấp này là cha truyền con nối. Sinh ra trong gia đình thẻ trắng, đời bạn coi như bị khóa chặt ở đáy xã hội. Phải mất 3 đời, tức là gần 100 năm mới có hy vọng được nâng cấp lên công dân hạng nhất. Hệ thống này chính là ngòi nổ cho những cuộc xung đột sắc tộc, khiến nội chiến ở đây kéo dài suốt 80 năm, kỷ lục buồn của nhân loại. Hơn một nửa lãnh thổ bị xô xé bởi các lực lượng vũ trang địa phương. Myanmar giống như một thùng thuốc súng không bao giờ tắt lửa. Nhưng mỉa mai thay, đây lại là vùng đất giàu tài nguyên bậc nhất Đông Nam Á, 95% lượng ngọc bích, jadit trên toàn cầu đến từ đây. Những viên hồng ngọc huyết bồ câu đắt hơn cả kim cương. Cũng nằm sâu dưới lòng đất đầy bom đạn này. Mảnh đất này màu mỡ đến mức lúa gạo có thể thu hoạch 3 vụ một năm. Từng là vựa lúa của châu Á dưới thời thuộc địa Anh. Đó chính là Myanmar, một quốc gia bị xé nát bởi những mâu thuẫn cực đoan, nơi có sự thanh tịnh của vạn ngôi chùa, nhưng cũng có mùi thuốc súng nồng nặc suốt gần một thế kỷ, nơi có kho báu ngọc ngà giàu nứt đổ vách, nhưng dân nghèo vẫn phải đong từng bát gạo chạy loạn. Những lá vàng trên tượng Phật đang phản chiếu những kiếp người vùng vẫy trong tuyệt vọng. Trên mảnh đất trù phú ấy, hàng triệu người vẫn đang đánh đổi mọi thứ, chỉ để đổi lấy một bữa no và một ngày bình yên.